Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana chia sẻ món bánh mì xúc xích phô mai sốt tiêu đen vô cùng thơm ngon và hấp dẫn. Không cần phải có lò nướng, không cần chiên ngập dầu, cũng không cần chờ đợi thời gian ủ bột. Công thức này vô cùng nhanh gọn lẹ, rất là thuận tiện cho những ngày cuối năm. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Nguyên liệu không thể thiếu trong công thức này đó là xúc xích. Hana sử dụng 250g. Mình sẽ đem đi cắt nhỏ. 70g hành tây cũng cắt nhỏ. Hành tây giúp cho phần nhân ngon ngọt hơn. Tiếp theo mình sẽ pha sốt tiêu đen. Cho vào chén 1,5 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, 2 muỗng cà phê tiêu đập dập, ngon hơn là tiêu xay, 1,5 muỗng cà phê đường cát và 100ml nước khuấy đều lên để qua một bên. Đối với nhân này, mình không dùng dầu ăn mà mình sẽ dùng bơ. Hana sử dụng 25g bơ lạc, cho vào chảo đun nóng lên. Sau đó cho vào 20g tỏi băm và hành tây cắt lúc nãy vào, xào khoảng 1 phút, cho hành và tỏi thơm. Đừng xào lâu quá, kẻo tỏi bị đắng. Khi hành và tỏi đã dậy mùi thơm thì cho hết xúc xích vào, đảo đều, nấu ở lửa vừa thêm 3 phút nữa. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ trộn đều lên, kẻo tỏi bị khét. Đừng nấu xúc xích lâu quá, nấu lâu xúc xích teo và phần vỏ xúc xích không còn được giòn. Sau 3 phút, trút hết nguyên liệu này ra ngoài dĩa và để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, cho chén nước sốt vào, nấu ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi nước sốt sôi. Để cho phần nước sốt sánh đặc lại, Hana sử dụng tinh bột bắp. Cô bác, anh chị và các bạn muốn nước sốt trong hơn, mình có thể sử dụng tinh bột khoai tây, 10g tinh bột bắp và 1 muỗng canh nước khuấy đều lên. Khi nước sốt sôi, hạ lửa thật nhỏ, sau đó cho từ từ hỗn hợp bột vào khuấy đều cho tới khi phần nước sốt sánh đặc lại. Lượng nước bột cho vào có thể gia giảm, không cần phải cho hết. Chỉ cần hỗn hợp nước sốt không đặc quá hoặc lỏng quá. Đặc quá ăn không ngon, lỏng quá phần nhân dễ bị xì khi bọc bánh. Lúc này mình sẽ tắt bếp và cho hỗn hợp xúc xích trở lại chảo, đảo đều lên. Cho nhân ra ngoài tô để cho nguội bớt. Sau đó bọc kín lại cho vào tủ lạnh. Làm như vậy phần nước sốt sẽ đặc hơn một chút, mình gói bánh sẽ dễ dàng. Tiếp theo mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Bột mì đa dụng, Hana sử dụng 300g. Men nở thì mình dùng 1 muỗng cà phê. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ múc bằng mặt, không cần phải đầy quá. Rây hỗn hợp men và bột vào tô và để qua một bên. Nước trong công thức thì Hana sử dụng bằng 60% lượng bột cho vào. 300g bột mình sẽ dùng 180ml nước. Thêm vào 1/3 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường cát và 1,5 muỗng canh dầu ăn khuấy đều. Cho từ từ hỗn hợp nước này vào bột, trộn đều lên, đừng cho vào một lần kẻo bột bị nhão.
Sau đó dùng tay nhồi bột khoảng 30 giây, giúp cho bột thành một khối, không cần phải nhồi lâu, vì bột này mềm, càng nhồi bột sẽ càng dính. Sau đó mình sẽ thoa một ít dầu ăn lên bề mặt của bột, đậy kín lại và để bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút, cho khối bột ra bàn, nhồi thêm khoảng 1 tới 2 phút nữa là bột dẻo mịn, không cần phải nhồi lâu. Nếu bột dính, cô bác anh chị và các bạn có thể chống dính một ít dầu ăn phía dưới. Chia bột ra làm 10 phần bằng nhau, mỗi phần Hana cân được khoảng 50 gram. Túm tròn từng viên bột và đậy lại để tránh bột bị khô. Tiếp theo, mình sẽ đi cán bột. Viên bột nào mình tạo hình trước, mình sẽ lấy ra làm trước. Lấy một ít bột để chống dính phía dưới. Sau đó cho bột lên cán cho tới khi phần bột đạt kích thước khoảng 10 cm. Khi bột đạt kích thước 10 cm thì mình sẽ tiếp tục cán bột. Mình đẩy cây lăn từ ngoài vào giữa. Làm như vậy cho tới khi bột đạt thêm kích thước khoảng 12 cm. Cách cán bột này giống như mình cán bột để làm bánh bao. Tiếp tục làm như vậy với các viên bột còn lại. Khi đặt bột lên nhau, cô bác anh chị và các bạn nhớ chống dính kỹ phía dưới, kẻo một chút bột dính với nhau khó lấy lên. Mình dùng tinh bột bắp hoặc là tinh bột khoai tây, bột năng, chống dính sẽ tốt hơn là dùng bột mì. Sau khi cán bột xong, lúc này mới lấy nhân từ trong tủ lạnh ra trộn đều lên. Để cho nhân ngon hơn, hôm nay Hana sử dụng thêm phô mai bào sợi và sốt mayo. Miếng bột nào cán trước, mình cũng lấy ra bọc nhân trước. Dùng tay ấn nhẹ phần mép bên ngoài dàn mỏng ra. Vì nhân có sốt và phô mai nên mình cần phải quét một lớp nước mỏng xung quanh viên bột. Để một chút mình gấp mép sẽ kín hơn, nhân sẽ không bị xì khi mình chiên bánh. Trước tiên mình sẽ cho vào bột khoảng 1,5 muỗng canh nhân. Sau đó tạo một lỗ hổng chánh giữa. Phần sốt thì Hana sử dụng khoảng 1 muỗng cà phê. Phô mai thì mình dùng ít nhất là 10 gram hoặc là nhiều hơn, nhưng mà đừng nhiều quá, kẻo phô mai đặc không kéo sợi. Ít quá thì ăn không ngon. Bột rất là mềm dẻo dù không ủ. Mình chỉ cần dùng tay túm nhẹ phần mép bột lên giống như cách gối phần bánh bao. Có một điều lưu ý là đừng bao giờ để cho phần sốt chạm vào phần mép bột. Nếu không, phần mép bột dán không kỹ một chút, sốt bị trào ra ngoài và phô mai cũng dễ chảy theo. Dùng bột mì chống dính phía dưới. Tiếp tục làm như vậy cho tới hết tất cả các viên bột còn lại. Phần bột bánh làm xong, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ đậy lại để tránh bột bị khô. Khi tạo hình xong là mình có thể bắt đầu đi chiên bánh. Đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn vào chảo. Sau đó mình sẽ xếp bánh vào.
Một điều quan trọng là cô bác anh chị và các bạn nhớ để ý, khi cho bánh vào chảo mình nhớ lật úp phần gấp mép xuống phía dưới. Làm như vậy mình khóa mép trước. Nếu làm ngược lại, khi nấu bột nở to ra, phần gấp mép dễ bung, phô mai và sốt dễ bị trào ra ngoài. Đừng xếp bánh dày quá, nhớ chừa khoảng cách để một chút bánh nở. Áp chảo bánh ở lửa vừa cho tới khi mặt dưới của bánh hơi vàng. Khi trở bánh, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ để ý đừng làm lủng vỏ bánh. Sau khi kiểm tra tất cả các mặt bánh phía dưới hơi vàng, lúc này mình mới cho vào 2 muỗng canh nước. Đậy nắp lại và hạ lửa nhỏ, nấu khoảng 8 phút. Vì nhân đã chín hoàn toàn nên chỉ cần bột chín nữa là được. Sau 8 phút, bánh bây giờ nở rất là to và đã chín. Dùng tay lắc nhẹ chảo để giúp cho các bánh được tách rời nhau một cách dễ dàng. Lúc này mình sẽ tăng lên lửa vừa, nấu cho tới khi nước trong chảo bốc hơi hết, chỉ còn phần dầu. Sau đó trở mặt bánh, chiên mặt bánh còn lại vàng đều là được. Khi bánh đã vàng đều hai mặt thì mình sẽ lấy bánh ra ngoài, tiếp tục xếp phần bột bánh còn lại và chiên cho tới hết. Vậy là chỉ cần bỏ ra một khoảng thời gian rất ngắn là cô bác anh chị và các bạn đã chuẩn bị xong một bữa ăn sáng nhanh gọn lẹ nhưng mà vô cùng hấp dẫn cho gia đình của mình. Không cần chờ đợi thời gian ủ bột quá lâu, không cần lò nướng, cũng không cần chiên ngập dầu. Bánh này ăn ngon nhất khi vừa chiên xong, để khoảng 2-3 phút cho phần phô mai xét lại. Khi mà mình bẻ bánh ra, phô mai kéo sợi, vừa ngon vừa hấp dẫn. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn.